Trấn yểm hồn trinh nữ. Khu mộ cổ Đống Thách tồn tại hàng trăm năm giữa cánh đồng xã Vĩnh Đồng, huyện Kim Bôi, Hòa Bình, là khu địa linh chôn cất thân xác của dòng họ danh gia vọng tộc Đinh Công xứ Mường và ẩn chứa những câu chuyện vô cùng kỳ bí. Giang hồ đồn khi tiến hành mai táng, những quan lang đã cho người sử dụng trinh nữ để yểm bùa và tẩm thuốc độc, khiến những kẻ trộm mộ phải chịu sự trừng phạt đau đớn. Vậy thực hư câu chuyện là gì? Từ thế kỷ thứ 16 đến thế kỷ thứ 18, họ Đinh là dòng họ có thế lực mạnh nhất cai quản Mường Động. Theo truyền thuyết, người khai lập ra dòng họ Đinh vốn là Đinh Như Lệnh, làm thổ tù xã Vĩnh Đồng, sinh được 2 con trai, trưởng nam là Đinh Quý Khiêm, có công phò vua trợ nước, được ban phụ quốc tướng quân Khiêm Nghĩa Hầu, làm quan coi sóc xứ Sơn Tây, có loạn thì đánh giặc, hết giặc thì làm nông. Từ đó dòng dõi lưu truyền cho tới đời Đinh Văn Thiệu có người thiếp là Bùi Thị Thời, sinh được một người con là Đinh Văn Cương. Không may chồng mất sớm, con thì còn nhỏ, bị An Phú Bá là kẻ cường hào mưu đồ cướp đoạt, cưỡng ép lấy vợ của thổ tù và nuốt cả cơ nghiệp, ức hiếp nhân dân. Bà Bùi Thị Thời sợ hãi mang con trốn vào Thanh Hóa. May gặp lúc trung hưng của triều vua Lê Chúa Trịnh, được ban chức Trịnh Nguyên Soái, dẫn quân theo đường nhỏ bí mật về Sơn Tây. Đinh Văn Cương chiêu mộ lính tòng quân, được sắc phong phá lỗ tướng quân, triều Đồng Hầu, lập nhiều công to. Ông lấy 6 vợ vừa thê vừa thiếp, con đàn cháu đống. Dòng dõi ông có Đinh Công Kỵ, là người có công giúp vua Lê Trung Hưng chống giặc và xây dựng triều chính. Ông là một trong những tướng tài của Trịnh Kiểm. Do có công với nước nên khi mất, Đinh Công Kỵ đã được mai táng theo tước hầu, quan tài bằng gỗ quý, sơn son thép vàng và được chôn theo nhiều đồ đạc. Nhà Lê đã cho chuyển nhiều phiến đá xanh từ Thanh Hóa ra làm cột mồ. Dòng họ Đinh Công có công phò vua giúp nước và cai quản dân chúng, nhưng trong suốt những năm qua, họ luôn mặc cảm bởi những câu chuyện thêu dệt xung quanh khu mộ Đống Thách của dòng họ. Đống Thách là khu đất linh thiêng, được cho là có dáng miệng rồng. Xưa kia có rất nhiều cây đại thụ che bóng, quanh năm không có ánh sáng. Những câu chuyện truyền miệng của người dân trong vùng gắn cho dòng họ Đinh một vẻ ma quái. Trong đó, được kể nhiều nhất chính là đám tang của một vị lang. Tương truyền khi lang mất, hàng chục voi khỏe được lệnh kéo đá từ tận xứ Thanh về để dựng mộ cho lang tại khu vực Đống Thách. Ngày lang qua đời, chôn cùng lang là 5 voi, 7 người và đặc biệt phải có 50 đồng nam, 50 trinh nữ chôn sống theo để hầu lang ở thế giới bên kia. Những trinh nữ bị chôn này, ngoài nhiệm vụ hầu hạ các chủ nhân, còn được xem là thần giữ của. Trước khi chôn, các cô được tắm rửa sạch sẽ, ăn của ngon vật lạ và ngậm sâm để bảo vệ kho báu của mình. 50 đồng nam, 50 trinh nữ bị chôn sống trong 100 ngày. Thời gian đó, họ sẽ được tiếp lương thực và nước uống bằng những ống tre cắm sẵn. Sau 100 ngày, những chiếc lỗ bị bịt kín để mặc cho những người này chết dần. Chính vì thế, các cụ cao niên xưa vẫn dạy con cháu không được lại gần Đống Thách vì sợ ma bắt. Ngày trước ở đây có hàng trăm ngôi mộ cổ lớn nhỏ và có hàng ngàn cột đá cẩm thạch được xếp xung quanh, giống như binh lính đứng bảo vệ. Nhưng trước những lời đồn thổi mê tín dị đoan về những báu vật được chôn dưới mộ, những kẻ săn tìm đã đến đây đào trộm. Chúng nhòm ngó và không ngần ngại đập phá, cày xới các ngôi mộ, thậm chí mang cả máy dò kim loại về tìm. Toàn khu mộ bị đào, nhiều cổ vật lấy đi. Hiện tại trong nhà truyền thống của xã Vĩnh Đồng cũng như trong bảo tàng chỉ thu giữ được một số hiện vật ít ỏi bằng đồng, bạc, xương voi, xương ngựa và đồ vật tùy táng. Theo diễn biến lịch sử, sự chìm nổi của dòng họ Đinh, khu mộ Quan Mường vang bóng một thời, trở thành thánh địa của dòng họ Đinh. Nhưng vai trò đã dần mờ nhạt đi vào ký ức của nhiều người đời sau, với những truyền thuyết chưa khám phá hết được. Sau này khi khai quật, người ta phát hiện rất nhiều hình nộm, mà theo truyền thuyết, các hình nộm này đều được yểm bùa, ngâm trong thuốc độc. Ai chạm vào, chất độc sẽ ngấm vào người cho đến thác. Những lời đồn rùng rợn về khu mộ cổ Đống Thách, rằng có gia đình liều mạng đưa hài cốt người thân vào trong khu mộ địa này, lập tức cả nhà phát điên. Chỉ đến khi lập đàn cúng tế, gia đình đưa hài cốt người thân ra chỗ khác, mọi người mới được yên ổn. Hoặc người ta cũng đồn khu mộ cổ được xem là vùng đất thiêng, ai vào đây chót lấy thứ gì hoặc dùng dao chém vào cột đá sẽ bị làm cho mê mẩn đầu óc, không biết đường ra. Nếu không có người cứu thì vĩnh viễn biến mất một cách khó hiểu. Những câu chuyện truyền tai rùng rợn tuy chưa rõ thực hư, nhưng có thể khẳng định rằng khu mộ cổ Đống Thách mang giá trị văn hóa, khảo cổ lớn lao cho các nhà nghiên cứu. 8 oan hồn trinh nữ trong ngôi nhà ma.
Ngôi nhà cổ có tuổi thọ gần 100 năm của cụ Nghị Dong ở làng Si, thị trấn Nam Sách, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương, nổi tiếng với câu chuyện kỳ quái, bởi không ai có thể tháo dỡ, mặc dù nền đất dưới ngôi nhà rất mềm, nhưng máy xúc đều bị chết máy. Những người thợ xây khoan lỗ nhồi cọc bê tông, phát hiện ra 2 cái chum, bên trong có đựng xác người. Sau đó, người ta cũng phát hiện ra cái chum thứ 3, định cho máy xúc vào đào, nhưng gầu cứ chạm đất là bị khựng lại và gãy. Họ sợ bỏ công trình không dám làm tiếp. Chủ công trình mời thầy cúng về làm lễ thì được cho hay dưới mảnh đất này có 8 cái chum đựng 8 xác người theo trận đồ bát quái để yểm long mạch. Trước khi làm phép, thầy pháp sư còn dặn dò những người xung quanh xem xong thì bấm nhau đi về, chứ đừng gọi tên, kẻo những oan hồn ấy sẽ theo về bắt người. Sau khi làm lễ, vị pháp sư khẳng định đã trục hết 8 oan hồn trinh nữ đi. Dù câu chuyện chưa xác thực rõ ràng, nhưng cũng khiến người ta rùng rợn khi nhớ tới tục lệ chôn sống gái đồng trinh làm thần giữ của. Nhiều người dân xã Vân Côn, huyện Hoài Đức, Hà Nội kể, dưới chân ngôi miếu nằm trên 4 tảng đá trắng ở đỉnh núi Bạch Tuyết, có đến hàng tấn vàng bạc châu báu được chứa đầy trong một cái hầm đá rộng bằng gian nhà. Kho báu đó do người Tàu để lại từ hàng ngàn năm trước, nhưng không ai có thể đột nhập lấy đi bất cứ thứ gì vì nó đã được yểm bằng linh hồn trinh nữ. Một bà lão bán nước ở đầu làng Ninh Thượng kể lại, cách đây hàng ngàn năm trước, khi người Tàu đô hộ xứ này ra sức vơ vét vàng bạc châu báu khắp nơi, mang về núi Bạch Tuyết cất giữ, đến khi về nước thì số lượng của cải quá lớn không mang được hết. Chúng bèn xây dựng một cái hầm đá dưới ngôi miếu để chứa. Trong quá trình xây dựng, chúng cho người đi lùng bắt một thiếu nữ tuổi 13, còn trinh trắng, xinh đẹp tuyệt trần để nuôi dưỡng suốt nhiều ngày. Có nhiều nơi còn mua các cô gái từ nhỏ, hoặc sẽ lập ra màn kịch cưới vợ lẽ, nhưng thực chất là để làm thần giữ của. Những cô gái càng đẹp thì càng tốt, bởi theo quan niệm khi bị thác oan thì uẩn ức càng lớn, và như thế bùa càng thiêng. Cô gái được chăm sóc đặc biệt ở một chỗ riêng, tuyệt đối không tiếp xúc với đàn ông. Trước khi đưa đi yểm, họ sẽ được tắm rửa sạch sẽ, sức dầu thơm, ăn đồ chay tịnh. Cô gái sẽ được đưa lên kiệu và được quân lính khiêng đến căn hầm đã xây dựng sẵn. Để tránh việc cô gái phản kháng, họ cho uống thuốc gây tê, khiến không thể cử động được, mặc dù vẫn mở mắt, tỉnh táo. Cô gái sẽ được đặt nằm trong quan tài, phù thủy làm lễ, rồi nhét miếng sâm vào miệng, sử dụng phép thuật để cô gái được sống đúng 100 ngày mà không phải ăn uống gì. Cô gái phải sống trong cảnh chờ chết, rất oan ức, tuyệt vọng, hận thù, nên khi chết sẽ trở thành thần giữ của. Lúc này, chỉ những người biết thần chú, thần giữ của cho phép thì mới vào được. Bất kỳ ai cố tình xâm phạm vào kho giữ của thì đều mất mạng hoặc tâm thần điên loạn. Nếu vì lý do nào đó mà lấy được của cải trong kho thì thần giữ của sẽ đeo bám, hành hạ đến khi trả lại thì thôi. Cũng có người kể lại từng thấy chăn rắn, gà vàng, cóc bạc chui ra từ kẽ đá dưới chân ngôi miếu vào những hôm trời nổi gió mưa giông. Nếu ai lỡ bắt mang về thì thánh vật cho cả nhà vật vờ, đến khi nào mang trả lại, đồng thời phải chay giới, dâng hương tế lễ 7 ngày 7 đêm mới mong tai qua nạn khỏi. Một lần có người đàn ông chuyên soi ếch ở xã đã tổ chức một nhóm người xâm nhập vào ngôi mộ trong một đêm mưa để đánh cắp của cải. Không rõ nhóm người này có lấy được gì hay không, nhưng anh chàng soi ếch từ một người ranh mãnh bỗng bị tâm thần. Anh suốt ngày đi lang thang và nhìn đâu cũng thấy ma nữ áo trắng. Theo người ta nói, anh này vào hầm mộ và đã gặp trinh nữ, tức là thần giữ của, và bị ám hại. Dù những câu chuyện trên chỉ là tin đồn đãi thất thiệt, nhưng cũng không kém phần ly kỳ hấp dẫn, khiến ai nghe cũng phải khiếp sợ về lời đồn về trinh nữ bị yểm bùa. Đây cũng là nguyên nhân khiến nhiều người dân trong vùng sợ hãi, không ai dám xâm phạm, nên những ngôi mộ bỏ không từ bấy đến nay cũng chưa ai dám bước vào. Cảm ơn tất cả quý vị và các bạn đã lắng nghe. Hãy follow kênh Vẽ Kể Chuyện để có thể đón xem những câu chuyện tiếp theo nhé.